các bác chị quay lại với Nắng Tây Nguyên TV nhá. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác chị. Lại tiếp tục cập nhật tình hình các dàn viên điện tử đông con. Các bác chị cùng nắm bắt sau một vài ngày lại có sự thay đổi. Thì trong vườn nhà này thì em cũng đã tiến hành cũng đã buộc cành xong rồi các bác chị. Đấy. Cành rồi các thứ là buộc xong, bằng cái sự rụng trong vườn nhà thì nó cũng đã hết rồi, không rụng, giảm rụng rồi. Nhưng mà cái này thì là còn lượng trái của nó thì hình như là còn 40 mấy trái nữa, hay gần 50 trái, 40 mấy trái nữa các anh chị. Thì 40 mấy trái thì cũng tương đối là phát triển ổn. Đấy. Trái thì cũng tương đối là phát triển, nó cũng tương đối là nó tròn nha các anh chị. Đây. Nó tròn hơn ở ngoài kia. Nhưng có hai cây sau này thì nó bị rụng nhiều, bây giờ nó cũng đã bắt đầu có hiện tượng phát triển trái rồi, nhưng mà nó vẫn đang nhỏ các anh chị. Chỉ có cây này nó phát triển nhanh hơn xí thì trái to hơn này. Đấy. Đấy, tiếp tục ra cây sau. Mưa xuống thì cây cối cái nào cũng mát được. Cây sau này thì cũng còn lại được cả tầm 30 trái, 32 trái gì đó các anh chị. Nhưng mà có một hai trái là nó bị hở cuống ra rồi, nhưng mà nó lại vẫn chưa rụng. Đây như trái này các anh chị xem này. Trên này, này nó hở cái cuống này ra luôn này, mà nó bây giờ nó liền lại rồi, nó lại phát triển lại rồi. Với trên cao kia cũng có trái kìa. Đấy, trên cao có trái đó nó không bị hở ra nha các chị. Nó không hở ra. Ra đây có mạng nó báo tít. Nên là có hai trái, có hai trái hiện tượng hở cuống ra, nhưng mà nó lại liền lại. Còn ở trái này thì vẫn phát triển tròn nhưng mà nó chậm. Đấy, bộ lá thì sau khi đã đào thải bớt trái và phân bón, ngấm phân bón nữa, mưa xuống nữa, mát cây nữa, là hiện tượng đọt bắt đầu là chuẩn bị là phóng ra này. Và lá thì xanh trở lại rồi, nó chỉ nhìn thấy lá xanh hẳn, khác hẳn hơn trước không. Đây, nhất cây này bị suy nhất, và bây giờ các bạn chỉ nhìn cái bộ lá kìa, đó bắt đầu là xanh lại rồi. Nhưng mà khi nó xanh lại được rồi thì lá trái của mình nó đã rụng hết rất nhiều các chị. Cây này còn có 10 mấy trái, nhưng mà bây giờ là nó bắt đầu nó chạy trái to này, thấy không? Bắt đầu chạy trái to, trái thì tròn, phát triển trái đều, nhưng mà mỗi tội là rụng hết rồi. Đấy, còn được mấy trái nữa thôi. Này, cây này như còn có 15 trái nữa. 15 trái mà không biết như nào, nhưng mà nó vẫn đang còn vất vát được ít tiền phân. Đấy. Sau khi đã đụng trái thì lá lại xanh trở lại, thế mới ác cho anh chị. Cái bộ lá mà nó xanh từ đầu luôn thì cái đường trái nó lại không đào thải như thế rồi. Hai cây này cộng lại thành còn được tầm 40 mấy trái. 40 mấy trái thì coi như hai cây nhập một rồi các anh chị, mất đi một cây rồi. Đấy. Rải lung tung của chỗ hai trái này, đá này. Đấy, xanh trở lại. Nên không có gì bằng ngoài là mưa hết. Mưa xuống là khí hậu nó mát mẻ, bắt đầu cây cối là phát triển, bộ rễ phát triển. Đấy. Cây này trái nhiều hơn, là cái bộ lá nó vẫn đang còn kém hơn so hai cây sau, do là nó nuôi trái nhiều, còn cây sau này nuôi ít trái nữa đó. Nói chung là như thế này là đất nó mát và cây cối nó phát triển thế này cũng tương đối mừng rồi. Đấy, còn từng nào thì biết từng đó thôi. Vậy mấy con gà này cũng phá quá các chị, nó bươi phá quá. Bây giờ lại tiếp tục cập nhật tình hình khu vườn ngoài kia cho các anh chị cùng nắm bắt tiếp nhé. Đất bây giờ thì ướt rậm rìa rồi. Đấy, sau 3 cơn mưa thì bây giờ các anh chị nhìn này, cỏ này. Đấy, cỏ với nó lên một thảm cỏ tốt luôn rồi. Nên bây chuẩn bị tới thì em sẽ tiến hành bước vào dọn cỏ cho nó thấp xuống nhé. Và các bạn chị để ý trên cái mặt cỏ này. Đấy, những con bộ cắn cứng, những con mà gây hại cho sầu riêng là nó tấn công cái bộ cỏ như này. Thì có nhiều ý của bạn chị thì có cỏ này thì nó ăn dưới cỏ, nó đỡ tấn công lên bộ lá của sầu riêng. Nhưng mà không biết có đúng như thế không. Nhưng mà thấy nó ăn lá cỏ rất nhiều. Đấy. Trái thì vẫn đang tiếp tục phát triển. Đấy. Và cái lượng trái thì nó tập phim trước em chia sẻ của anh chị thì nó dài thế. Đấy, nó không được tròn trái mà nó dài trái. Thì không biết là
các vườn nhà khác thì không biết như thế nào, nhưng mà hiện tại trong cái khu vườn nhà này thì nhà em thì thấy nó hiện tượng nó dài trái, và trái thì vẫn đang tiếp tục phát triển, vẫn chạy trái đều như các anh chị. Nhưng cái màu xanh của trái hình như là nó cũng không được xanh cho lắm. Ôi, không được xanh cho lắm các anh chị. Đấy, này. Mấy trái là eo này. Eo. Đấy, 3 trái nằm một chỗ mà mất trái eo. Đấy, các bạn chị nhìn thấy nó dài không? Nó dài trái không? Đấy, gần một găng tay rồi nhá. Trái kia thế này. Đấy, nhìn trái sầu riêng nó dài dài, nhìn hay hay á. Đấy, tiếp tục thăm lại dàn diệp viên điện tử. Đấy, cỏ thấy chưa? Lên lớp cỏ dày luôn. Bây giờ thì nó vẫn đang nằm nguyên vẹn trên cây đúng không chị? Đây, trên này hơi eo hơn nên nó đào thải rồi. Đây à? Đây, mình đang tiếc để lại, bây giờ thì nó đào thải hai trái tròn đẹp, trái eo bỏ. Bây giờ rụng toàn là rụng sinh lý, đào thải sinh lý những trái eo mà gì. Còn là những trái tròn đẹp thì nó vẫn cứ đang tiếp tục phát triển. Đây, một số trái ra sâu, bây giờ nó chạy tròn trái và nó cũng gần đuổi kịp mấy thằng ra trước rồi các chị. Vì nó nằm trên cao nhưng nó hút được chất dinh dưỡng nhiều hơn, nhanh hơn, nên là nó sẽ chạy đồng thời kịp với những trái ra trước. Hy vọng rằng nó sẽ kịp để mình có thể chăm sóc dễ dàng hơn nhé. Bây giờ đi vô trong, phía trong này các anh chị. Đấy, đọt thì bắt đầu là có hiện tượng muốn lú đọt ra rồi. Nhất là mấy cây phía trong kia thì thấy đọt ra nhiều rồi. Em đã tiến hành chặn đọt 2 lần để cho nó dừng lại rồi, mà không biết là nó đã có hiện tượng dấu hiệu dừng chưa. Còn nếu mà không có dấu hiệu dừng thì mình không làm mạnh tay nữa, mình sẽ dùng máy chạy bằng cơm để đi tỉa đọt cho nó, vặt đọt cho nó an toàn các anh chị. Sau này nhiều thì tính tiếp, bây giờ mình đang ít thì mình có thể mình dùng bằng phương pháp đó cho nó đỡ ảnh hưởng đến cây. Đấy, cây dây thì cũng đã cột xong hết rồi. Các bạn chị nhìn thấy đan chen dây cành trái thì chưa to nhưng mà cũng đã chuẩn bị cột cành, sợ nó gãy do mưa nó gãy nên là phải cột trước. Lá thì các bác anh chị cũng đã nhìn thấy là lá xanh, màu đen, xanh đen hơn, nên là mưa xuống thì về nhiệt đỏ nó không bị được trôi được rửa xuống thì nó đỡ giảm được rất nhiều, nên là cũng sạch lá. Bộ rễ dưới thì được làm mát nên là cây nó phát triển rất nhanh, nhưng mà mỗi tội là trái thì có hiện tượng là hơi dài một xí, hơi dài trái một xí các anh chị. Đấy, các anh chị cùng quan sát cây này, nhiều trái đu trên một cành rất nhiều. Đấy, có một trái méo to nhưng mà lại bị méo. Bây giờ thì nằm riêng một cành nên là cũng không vặt để lại đâu. Đấy, cây này nhiều, cũng tương đối là nhiều trái các anh chị. Những cái chỗ chẳng ba mà đậu một mớ trái luôn. Rải phía trên thì cũng đều to hết rồi. Đấy, chùm này, đây có trái chạy cũng tương đối đẹp này, phần đều, nở gai, trái nào cũng chạy được như thế thì nó cũng tương đối là đẹp nhá. Trái mà cứ dài mà móm ở đầu ở dưới thì là nó bị hiện tượng dài trái, chậm phát triển. Đấy, các bác anh chị cùng quan sát những cái dàn trái cực mê luôn. Cây này thì được trái nhiều nhất và cũng tương đối là đẹp. Dàn sầu riêng tơ ở dưới thì cũng đang phát triển, đọt thì lại cứ vẫn tiếp tục đi. Đó, các bạn chỉ cùng quan sát những cái cây sầu riêng tơ, nhìn nó đẹp chưa. Đấy, đọt đi rầm này. Rồi sắp tới đây sẽ tăng cường xịt thêm để bảo vệ thêm cái lớp lá mới, và lớp lá đã sổ ra rồi thì mình bảo vệ cho nó khỏi bị rầy rệp nó tấn công nha các bác chị. Nên cố gắng chăm cho đến hết năm nay thì hy vọng là sẽ cành mập mà có thể là cho trái được.
Đấy, cây này thì nó cũng vẫn giữ nguyên lượng trái ở trên cây, không có hiện tượng là dấu hiệu rụng nhé. Bây giờ trở đi thì nó chạy nhanh hay chạy chậm thôi, do lượng phân bón và cái cách chăm sóc của mình. Rồi không để đọt đi thì trái nó đỡ giật méo và cạnh tranh dinh dưỡng nó rụng. Đấy, tiêu thì vừa rồi cũng đã kích rồi mà sao nó vẫn móc câu nó ra ít quá anh chị. Đấy, có một số móc câu mà ra vẫn ít. Dàn lá này vừa rồi cũng chưa kịp bảo vệ nó là nó bị tấn công, mấy con côn trùng tấn công lá và hư lá của anh chị. Cây thì đẹp. Đấy, cây này thì trái rải cũng tương đối là đẹp, nhưng có nhiều trái trên một cành quá, là sợ sau này không biết con nuôi nổi không. Đấy, trái này nó không đều lắm, cái thì eo ở bên này, cái thì méo này, 3 trái trên một cành. Đấy, nó còn dính nhau lại nữa con chị này, đó, dính nhau lại luôn, chưa kê được xốp nên nó dính cả nhau lại nữa. Cây này cũng còn cỡ 40 mấy trái, gần 50 trái các bạn chị. Này, cái lực cây này thì cả tầm 50 trái là nuôi ổn rồi. Cái bên trong này thì đi đọt nhiều hơn này. Cây này hồi trước là cũng đi đọt rất nhiều nhá, sau cũng phải dùng máy chạy bằng cơm mà chặn. Đợt này thì cây này lại vẫn sung mà bắt đầu là đẩy đọt ra rất nhiều. Đấy, trái thì chạy cũng tương đối đẹp, có nhiều trái rất tròn và nhiều trái thì lại dài, phân bố không đều. Một cành nhỏ lại đu đi rất nhiều trái, một cành to thì lại không có trái. Đây cái đọt bên này này các bác chị nhìn này, đó, đọt nó phóng ra. Thì vừa rồi đã xịt 2 lần thì có dấu hiệu thì cái đọt nó cũng kiểu hơi quéo quéo lại một xí nhá. Nhưng mà với thấy cái lá nó bung ra này kiểu không an tâm lắm. Chắc khả năng em phải chiều nay ra thì sẽ dùng máy chạy bằng cơm và tiến hành vặt dần đấy. Tại vì trong số các cây ngoài này thì có một hiện tượng, một cây này thì ra đọt sung nhất, mạnh nhất thôi, còn mấy cái kia thì chưa có dấu hiệu mấy. Nên là một cây nào ra nhiều thì mình tranh thủ mình sẽ vặt trước đi, rồi sau đó thì tính tiếp cây khác thì mình sẽ tính tiếp nhé. Thì vừa rồi chặn 2 lần thì khả năng nó cũng có dấu hiệu nó sẽ đứng lại thôi, cái đọt nó quéo quéo lại thế này thì nó cũng là có dấu hiệu là chừng lại đó mấy chị. Nhưng mà mưa liên tục, cứ ở như Tây Nguyên mấy hôm nay là mưa liên tục thì lượng mưa nhiều mà lượng đạm nó xuống cũng rất nhiều. Mát cây thì phân bón mình trước bón ở bên ngấm thì nó kiểu gì nó cũng phải phóng đọt ra thôi, không thể tránh khỏi. Nhưng mà ít thì mình xử lý theo kiểu ít thì mình vặt bằng tay, còn nhiều thì chấp nhận nếu nó ra nữa, nhiều nữa thì dùng đốt cho nó rụng thôi. Dùng rất nhiều phương án, nhưng mà mình cảm thấy mình đang còn có thể làm được thì mình chọn phương án an toàn nhất để cho lá đỡ ảnh hưởng thì mình dùng chặn, và đồng thời nếu không ấy nữa thì mình vặt thôi, chịu khó đi vặt thôi bạn chị. Đó, các bạn chị nhìn thấy không, những đọt nó có dấu hiệu quéo thấy không, nó không còn thẳng đọt phóng ra mà nó lại quéo lại. Cái này mà để cho nó đọt ra phóng nhiều là cạnh tranh dinh dưỡng nó sẽ giật trái ở trong đó thì sẽ bị méo hết. Còn nếu cạnh tranh mạnh nữa thì nó sẽ đồng thời nó sẽ làm rụng trái nhé. Lá thì cũng tương đối xanh. Mấy cây ở nhà thì nó cũng trong thời kỳ nó bị suy lá thì bây giờ đến rụng hết, đào thải trái nhiều rồi, bây giờ nó mưa xuống thì đồng thời nó cũng đã xanh lá trở lại. Ngoài này thì đọt thì lại phóng ra rầm rầm. Đấy, dàn lá thì cũng tương đối là xanh ổn nha các chị. Nhiều lá xanh chưa, bóng. Cây bên này trước là bị con rầy xanh tấn công mà cháy hết lá, nhưng mà bây giờ thì nó cũng đã xanh lá trở lại rồi, bóng lá rồi. Được còn sót lại 3 trái, nó cũng không được thẳng cái lắm, hơi cong cong nhưng mà cũng được. Nói chung mình đang còn là để kiếm ít tiền phân là được. Đấy, cây này cũng còn sót 2 trái eo này. Phía trên vườn của ông già thì cây này được cây này đẹp nhất, lá cũng tạm ổn và trái thì rất nhiều, cành to mập rải đều các tán. Nhưng vẫn có hiện tượng là nó vàng gai nha các anh chị. Vàng gai thì nó sẽ chậm phát triển.
Nó mà xanh da mà bóng mà nó sẽ phát triển rất nhanh, mà còn mà vàng gai thì nó sẽ chậm lại cái quá trình phát. Nhưng mà sau quá trình đào thải sử dụng trên sinh lý ở vườn trên này thì rụng cũng rất nhiều. Thì cũng một số cây vẫn rụng rất ác nhưng mà chị, như cây này thì rụng rất nhiều này. Còn lại số lượng trái thì nói chung cũng như cây mà nó yếu yếu thì cũng tạm đủ để nuôi trái được. Đấy. Cây tơ này thì bắt đầu cũng mới trồng dặm thì bây giờ nó đã bắt đầu là đọt để tiếp tục cơi mới này, bắt đầu là phóng ra rồi các anh chị. Lá thì cũng màu xanh này. Mưa nhiều, nước xuống mà gần đầy cái bể nước này luôn, mà ếch nhái đồ đẻ ở dưới đó, bây giờ nước xanh lè. Đấy. Những cái bọt trắng của ếch đẻ trứng. Đấy, bên ngoài cái cây này cũng bị lép mất nửa tán này các anh chị, mà trái hôm trước là đậu rất nhiều, nhưng mà hôm nay thì lượng trái còn lại thì vẫn đang gọi là tạm ổn nhá, tạm đủ. Đấy. Lượng trái trên cây vẫn đang còn tạm ổn. Đấy, lép mất nửa tán rồi các chị, có cái chồi lên nó để chồi mà bây giờ nó cũng cây xanh nó cũng ăn mất luôn. Đấy. Cây thì to mập, phải gần 2 găng tay nhá, bên trong màn hình nó hơi nhỏ một xí, ở ngoài thì nó to lắm các chị. Hiện tượng rụng thì hết rồi, không rụng nữa. Sẵn ra vườn sau cơn mưa đêm qua thì cũng chia sẻ bác chị cũng thăm lại vườn luôn. Đây, cái đây bị nhện đỏ nó tấn công này. Bạc lá này. Đấy, mưa xuống này thì nhện đỏ nó sẽ chết hết thì nó đỡ. Còn lá cái bạc bạc này là nuôi trái kém lắm các chị. Rồi, em cũng xin phép kết thúc video tại đây nhé. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Cứ cập nhật tình hình sầu riêng thường xuyên trong khu vực dàn diễn viên điện tử Đông Con để các anh chị cùng nắm bắt và giải trí. Đồng thời thì nó có diễn biến gì, thay đổi gì, hoặc là bón phân cái gì, làm cái gì thì cũng chia sẻ lên để hy vọng rằng sẽ đúc rút được một chút gì kinh nghiệm để cho bản thân và chia sẻ đến các anh chị cùng tham khảo. Đồng thời thì rất mong sự đóng góp của ý kiến của tất cả các anh chị nhé. Xin chào. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain a wien TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gin wa vue ve han fuk than kong.